Xin chào các bạn. Trong hàng chuyên dụng VHS có một model không thông dụng, rất ít người biết đến. Tuy nhiên nó lại được một số người chơi săn, đa phần là những người đam mê công nghệ. Đó chính là máy Victor GBC model là BRS525, máy hệ NTSC, và nó cũng có phiên bản hệ ban đó chính là BRS525E. Thì đây chính là máy chuyên dụng có trang bị một cái công nghệ được cho là tối tân trong lĩnh vực VHS. Đầu tiên chúng ta sẽ nói sơ lược qua về cái series 22 của hãng Victor GBC. Thì series 22 là một cái dòng máy SVS chuyên dùng để dựng phim. Nó bao gồm 4 model điển hình, đó chính là BRS822, BRS622, BRS522 và BRS525. Thì mỗi model đều có một phiên bản hệ NTSC và phiên bản hệ ban riêng. Thì đối với cái phiên bản hệ NTSC nó có hai loại, đó chính là loại màu trắng và loại màu đen. Loại màu đen nó có đu là DSU là cái hạng chất lượng nhất. Ngoài ra trong cái series 22 này nó còn có máy BRS422, đó chính là cái máy dock table chuyên dùng để quay phim. Model đầu tiên trong series đó chính là BRS822. Thì đây chính là một máy dựng phim SVS, nó có thể vừa ghi vừa phát được. Mặt ngoài của máy nó có những cái phím điều khiển dựng phim. Đối với những công việc dựng phim cơ bản, chúng ta có thể thao tác trực tiếp qua những cái nút nhấn trên panel phía trước mà không cần dùng thêm bàn dựng phim rời bên ngoài. Model tiếp theo thấp hơn đó chính là BRS622. Thì máy này vừa ghi vừa phát được. Tuy nhiên nó khác với lại máy S82 ở chỗ là nó không có những cái nút dựng phim, nó chỉ dùng để ghi và phát thông thường mà thôi. Nếu muốn dựng phim thì phải gắn thêm bàn dựng rời hoặc là dùng một máy 822 khác để điều khiển nó. Tiếp đến đó chính là máy BRS522. Thì máy này nó thấp hơn máy 622 vì nó chỉ có chức năng phát thôi, không có chức năng ghi băng. Chúng ta hình dung nó không giống như là máy Bana AG7650 vậy. Và model cuối cùng đó chính là BRS525. Thì về cơ bản thì nó cũng giống như máy 522, nó chỉ có thể phát băng không ghi được. Tuy nhiên nó có trang bị một tính năng đặc biệt, đó chính là phát băng kỹ xảo. Khác với những model còn lại thì mặt trước của máy có cái dòng chữ là Variable Tracking. Nó dùng để phục vụ cho việc phát băng kỹ xảo, và đây chính là công nghệ được cho là tối tân trong cái dòng máy VHS. Do được trang bị công nghệ này cho nên là giá xuất xưởng của máy khá là đắt. Nó đắt hơn cả máy 822 và nó chỉ được sản xuất với số lượng ít mà thôi. Vì vậy rất nhiều tín đồ công nghệ thích săn lùng, và mình cũng trong số đó, cho nên là mình cũng đã tốn khá nhiều để sưu tập được cái model này. Thật ra công nghệ này đã có từ lâu rồi và đã được Sony áp dụng trong cái dòng máy Betacam SB đắt tiền. Thì trong công việc dựng phim, đặc biệt là dựng những cái chương trình thể thao nè, nó yêu cầu là phải phát băng ở tốc độ cực chậm tua từng khung hình, hoặc là có những lúc phải tua nhanh tua ngược. Thì đối với những cái đầu video thông thường, khi mà phát băng ở cái tốc độ không tiêu chuẩn này thì hình ảnh nó sẽ bị sọc nhiễu, dẫn đến là mất đồng bộ và không thể cắt dán phim được. Nguyên nhân cốt lõi của việc này chính là do khi mà chúng ta phát băng ở chế độ không tiêu chuẩn thì những cái góc quét xiên của trống từ nó không trùng khớp với lại những vạch xiên được ghi trên băng, cho nên là tín hiệu đọc về là sẽ bị mất thông tin, gây những cái sọc nhiễu ngang trên màn hình. Và thực tế thì đây chính là một cái vấn đề kỹ thuật khá rắc rối, vì nó liên quan đến những cái công thức hình học khá là phức tạp. Để giải quyết những vấn đề này, các kỹ sư ngày xưa đã nghĩ ra phương pháp gọi là mép tự động. Thì những cái mép từ này nó không bắt cố định trên mâm từ mà nó có thể là di động và có thể là bám sát vào các vạch xiên ở tín hiệu trên băng. Sony đã áp dụng cái công nghệ này và đặt tên là Dynamic Tracking, hay còn gọi là tracking động. Những cái mép từ Dynamic Tracking này nó được đặt trên một cái tấm bi-mo áp điện, và người ta sẽ dùng điện áp cao kích vào cái tấm vật liệu này làm cho nó thay đổi kích thước, từ đó điều chỉnh được độ cao của cái mép từ được gắn trên cái tấm vật liệu này. Thì trong máy nó sẽ có một cái mạch điện tính toán rất chính xác từ những cái dữ liệu về tốc độ băng rồi về sai lệch vị trí, mà nó sẽ điều khiển được điện áp để kích cái tấm vật liệu này sao cho những cái mép từ này bám sát quỹ đạo của vạch xiên. Do đó tín hiệu đọc về từ cái mép từ là rất là tốt. Trên cái tấm vật liệu áp điện này có gắn cảm biến strain gauge để đo độ biến dạng, và quỹ đạo của cái mép từ này được cập nhật và giám sát bên mạch điện tử rất chính xác. Thì công nghệ Dynamic Tracking này rất là hay, nó có thể giải quyết được cái vấn đề phát băng kỹ xảo, tuy nhiên là giá thành cực kỳ đắt, nên nó chỉ có thể được áp dụng trong những cái máy Betacam SB đắt tiền mà thôi. Còn đối với cái chủng loại VHS thì do là hàng giá rẻ cho nên là không thể ứng dụng vào VHS được. Thì sau đó hãng Victor GBC cũng đã sử dụng cái công nghệ tương tự này, và họ đã cost down giảm giá, ứng dụng nó vào model BRS525 để phục vụ cho tính năng phát kỹ xảo. Và có thể nói đây chính là một cái model cực hiếm
áp dụng cái công nghệ trống tự động cho VFS. Thì để tránh bản quyền phát minh, JVC nó không dùng thuật ngữ Dynamic Tracking mà dùng cái từ là Variable Tracking. Về công nghệ, thay vì dùng vật liệu bi mo áp điện như là Sony, thì JVC dùng cơ cấu 500 điện và cảm biến hồng ngoại. Thì cái việc dùng cơ cấu này nó sẽ rẻ tiền hơn. Ngoài ra nó nhỏ gọn, dễ tích hợp vào trống từ VFS. Thì trước kia mình cũng đã xem qua một cái tài liệu minh họa về cái cơ cấu 500 điện bên trong cái trống từ của máy 525 này, nhưng mà đến hôm nay mình tìm không thấy nữa. Có thể là do cái vấn đề về bản quyền, bảo mật công nghệ. Lát nữa chúng ta sẽ cùng nhau xem cấu trúc bên trong của trống từ này như thế nào. Cái máy 525 nằm trong series 22 cho nên là chất lượng của máy rất là tốt, chạy rất ổn định. Cách thiết kế của máy cũng như là cách dùng, cách thiết lập menu thì giống hệt như là máy 822. Thì trước kia mình cũng có giới thiệu rất nhiều về máy BR-S822 và máy BR-S82 DSU. Mình để cái link tham khảo phía dưới, các bạn có thể xem lại. Những máy trong series 22 của Victor sẽ chạy được cả băng to và băng nhỏ. Sẽ có 4 loại băng tổng cộng, đó chính là VFS, SVFS, VFSC và SVFSC. Cũng giống như những đầu chuyên dụng khác, âm thanh Norman của máy sẽ có trang bị Dolby System giảm tạp âm. Ở máy BR-S822 thì ở đây có 4 biến trở dùng để chỉnh âm lượng khi ghi băng. Còn đối với máy BR-S525 thì 4 biến trở này dùng để chỉnh âm lượng khi chúng ta phát. Và đây có tổng cộng là 4 biến trở, bao gồm 2 biến trở dùng để chỉnh âm lượng của âm thanh Norman và 2 biến trở dùng để chỉnh âm lượng của âm thanh Hi-Fi. Để chỉnh chúng ta sẽ kéo ra và chúng ta chỉnh. Còn nếu như mà nhấn vào thì là mức âm lượng tiêu chuẩn. Khác với máy BR-S82, ở máy 525 này, phần bên trong panel còn có thêm một công tắc dùng để chọn loại đầu từ phát băng. Đó chính là loại đầu từ Norman hay còn gọi là đầu từ bình thường nè, và loại đầu từ Variable Tracking. Nếu như mà muốn phát băng kỳ xảo, chúng ta sẽ gạt xuống vị trí là Variable Tracking. Nhưng mà thông thường á, là khi mà thiết kế ra là họ cũng đã tính đến trường hợp dự phòng, vì cái đầu từ Variable Tracking này cũng rất là dễ gặp sự cố. Trong trường hợp đó thì chúng ta có thể là chọn lại đầu từ Norman để phát băng bình thường. Máy này còn có trang bị thêm card dùng để đọc tín hiệu time code trên băng dùng để dựng phim. Đây chính là bên trong của máy. Đặc trưng của dòng series 22 này được thiết kế rất là đồ sộ. Ở bên trong có rất nhiều những tấm card cắm song song như vậy. Mạch điện cũng rất là phức tạp. Máy 525 này khi mua về thì có sẵn 3 card TBC, đó chính là TBC1 nè, TBC2 và TBC3. 3 card này sẽ giúp cho hình ảnh tốt hơn và ổn định hơn. Đây chính là phần bộ nguồn của máy, và máy này sử dụng nguồn xung. Cái series 22 của Victor JVC này cho chất lượng hình ảnh và âm thanh rất tốt. Tuy nhiên theo mình nghĩ thì nó không bền. Mạch điện trong máy rất là phức tạp và rất là khó sửa chữa. Khi mua máy đi về thì mình cũng gặp rất là nhiều lỗi và cũng tốn đến khoảng 2 tuần để có thể là khôi phục cho cái máy này chạy trở lại. Cái series 22 này thì mạch điện thiết kế rất là phức tạp và rất là khó sửa. Mình nghĩ nó sẽ không bền như là những cái dòng trước đó, như là dòng S811 hoặc là dòng S810. Đây chính là phần bộ cơ của máy. Bộ cơ được đúc bằng nhôm rất chắc chắn. Và ở series 22 này sử dụng bộ cơ có thể nuốt được hai loại băng, đó chính là băng to và băng nhỏ. Hai motor reel này được điều khiển bằng hai động cơ dẫn động trực tiếp để điều khiển chính xác được moment. Đây chính là cụm trống từ của máy, và có thể nói đây chính là cái phần tinh hoa nhất của model 525. Ở phía hai bên của trống từ sẽ có hai con lăn bằng đồng dùng để duy trì và ổn định tốc độ cũng như là lực căng của băng. Trên trống từ này sẽ có trang bị tổng cộng là 8 mép từ, bao gồm là một cặp mép hình bình thường, một cặp mép từ Hi-Fi và hai cặp mép từ Dynamic Tracking, tức là hai cặp mép từ đó sẽ được điều khiển thông qua hệ thống 500 điện. Thêm một tính năng đặc biệt ở dòng máy series 22 đó chính là có trang bị thêm mạch khuếch đại tín hiệu được đọc trực tiếp gắn trên trống từ như vậy. Tức là những tín hiệu được đọc từ những mép từ này sẽ được truyền thẳng và khuếch đại trực tiếp ngay trên những cái bo mạch này, và sau đó tín hiệu mới được đưa ra ngoài. Thiết kế như vậy là dùng để hạn chế nhiễu đến mức tối đa, có thể phát băng mà giảm được sự ảnh hưởng của nhiễu. Ở máy BR-S82, ở phần trên trống từ này chỉ có một mạch khuếch đại đầu từ mà thôi.
Ngoài ra phần chổi quét và vành khuyên này chỉ có một vài vòng để truyền những cái tín hiệu nguồn. Còn ở máy 525 này có đến 2 tấm mạch khuếch đại đầu từ, một là dành cho đầu từ thông thường và một là dành cho đầu từ Dynamic Tracking. Ngoài ra ở đây có rất nhiều chổi quét và vành khuyên. Ngoài ra nó còn truyền cả cái tín hiệu điều khiển phần 500 điện cho cái mép tự động. Rồi nó còn sẽ truyền cả cái phần tín hiệu của những cái cảm biến phát hiện được độ dịch chuyển của mép từ và từ đó đưa vào mạch điều khiển. Ở đây có một tấm mạch dùng để điều khiển vị trí của những mép tự động. Trên mạch này sẽ có rất nhiều vi điều khiển và RAM. Ở trong đây sẽ chạy một cái dãy thuật tính toán từ tốc độ của chạy băng. Từ tốc độ chạy băng và tốc độ trống từ nó sẽ tính toán ra được cái khoảng dịch chuyển và nó sẽ điều khiển vị trí của những mép từ một cách chính xác. Tín hiệu điều khiển sau đó sẽ được truyền đến cái bo mạch này. Đây chính là bo mạch công suất dùng để điều khiển 500 điện, điều khiển cái cơ cấu chấp hành. Ngoài ra sau khi điều khiển xong nó sẽ đọc lại cái vị trí hiện tại của những cái mép từ đó bằng sensor cảm biến quang và nó truyền lại để tính toán được cái vị trí hiện tại, và cái giá trị được cập nhật liên tục. Tín hiệu từ mạch điều khiển công suất sẽ được truyền đến cơ cấu chấp hành 500 điện thông qua hệ thống chổi quét và vành khuyên ở đây. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem cấu trúc bên trong của trống từ, xem nó có gì đặc biệt. Ở đây chính là phần bên trong của trống từ, tức gần gọi là cái mâm quay. Thì ở trên đây nó sẽ có tổng cộng là 4 cặp mép từ, bao gồm là một cặp mép hình bình thường, một cặp mép hi-fi và 2 cặp mép Dynamic Tracking. Ở đây sử dụng Dynamic Tracking là sử dụng mép đôi, bao gồm là một cặp mép hình và một cặp mép kỹ xảo. Và cặp mép Dynamic Tracking này không đặt cố định giống với những mép từ khác, mà nó được đặt trên một cơ cấu chuyển động. Chúng ta thấy rằng cái độ cao của nó có thể thay đổi được, và cái độ cao này được thay đổi được điều khiển thông qua cái cơ cấu 500 điện dạng tự tính. Và cái độ cao thay đổi này có thể được cảm nhận và tính toán thông qua một con sensor dùng để phát hiện vị trí ở hai bên. Cặp mép đối diện này cũng vậy nè. Mạch điều khiển này dựa trên tốc độ, rồi góc nghiêng của trống từ, cũng như là đọc cái mức tracking trên băng, và từ đó nó sẽ tính toán được cái dòng điện để điều khiển cái 500 này làm sao cho cái mép hình Dynamic Tracking này có thể là lên xuống, để đảm bảo là lúc nào cũng có thể là bám theo tín hiệu rất tốt trên băng. Đây chính là cái công nghệ rất là hay của JVC. Thì ở Betacam thì Sony sử dụng cái cơ cấu là những cái tấm bi-mo thạch anh nè, có thể điều khiển vị trí thông qua điện áp cao. Còn ở JVC này thì được điều khiển bằng 500 từ. Công nghệ rất là hay. Ngoài ra ở cái series 22 này nó còn một cái công nghệ rất là hay nữa, đó chính là được sử dụng cái mạch khuếch đại đầu từ ngay trên trống từ luôn. Nó xoay theo trống từ, tức là những cái tín hiệu từ mép từ này nó không đưa ra ngoài trực tiếp giống với những cái máy dân dụng thông thường, mà nó sẽ được khuếch đại ngay trên trống từ, và sau đó nó mới được đưa ra ngoài thông qua những cái vòng dây của biến áp này. Thì cái thiết kế này có tác dụng là giảm nhiễu trong lúc khuếch đại rất là tốt. Cái công nghệ này cũng có được sử dụng ở máy Betacam SB. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem tính năng Variable Tracking ở máy BRS525 này hoạt động như thế nào. Ở đây có 3 đèn chớp hiển thị là máy có thể nuốt băng to, thì chúng ta có thể cho băng to ở đây. Còn nếu như mà muốn phát băng nhỏ, băng C, thì chúng ta sẽ bấm cái nút này. Lúc này là nó chớp một đèn này, chúng ta sẽ cho ở cái cửa nhỏ này. Còn nếu muốn cho băng to thì chúng ta sẽ nhấn nút này lại. Muốn hoạt động được ở chế độ Variable Tracking, chúng ta phải chọn đầu từ về VT. Ở đây mình sử dụng chung với bàn điều khiển.
Bây giờ mình thử cho một cuốn băng vào, và cuốn băng này đã có chương trình về thể thao. Bây giờ là phát băng này. Chương trình mà chúng ta đang thấy đó chính là về bóng đá. Đây chính là tua nhanh nè. Và chúng ta thấy hình ảnh rất là tốt ha, không hề có sọc nhiễu như là những cái đầu video thông thường. Ở đây chính là tua ngược. Ở đây chính là đi từng frame hình. Hình ảnh không hề bị sọc nhiễu. Thì trước kia là người ta dùng cái tính năng phát kỹ xảo này dùng để dựng những cái chương trình thể thao, sẽ dùng cái đầu BRS 525 này làm đầu phát và phát kỹ xảo, sau đó được ghi những cái hình ảnh ở chế độ slow motion này vào một cái băng khác. Lúc này mặc dù chúng ta thấy là cái trống từ thì bên ngoài xoay rất là êm, nhưng mà thật ra bên trong là các mép từ Dynamic Tracking đang được điều khiển vị trí nhún lên nhún xuống với tốc độ khá là cao. Tốc độ là khoảng 30 lần trên một giây, điều khiển vị trí rất là chính xác. Ví dụ như là cái chương trình thể thao là sẽ có những cái đoạn mà tua đi những cái pha phát bóng như vậy, thì người ta sẽ đưa vào cuốn băng góc ha, dùng máy này phát và đưa vào băng góc, bấm play trở lại nè. Hình ảnh của máy BRS 525 này rất tốt. Tiếng hi-fi của máy vẫn bình thường ha, mình đã sửa cái máy này chạy ok rồi. Vậy năm nay mình đã giới thiệu với các bạn về máy BRS 525, một dòng máy SPX chất lượng cao, chuyên dùng để phát băng kỹ xảo, máy chuyên dụng và đây có thể nói là một máy rất là hiếm, có trang bị tính năng Variable Tracking hay còn gọi là trống tự động. Nó giúp phát băng kỹ xảo ở tốc độ khác tốc độ tiêu chuẩn nhưng mà vẫn cho hình ảnh rất đẹp, không hề bị sọc nhiễu. Và đây có thể nói là với công nghệ tối tân trong những cái máy BRS. Và mình còn rất là nhiều những cái đầu chuyên dụng khác độc đáo hơn, mình sẽ giới thiệu các bạn trong thời gian tiếp theo mà các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những clip tiếp theo.